thân ái, kính chào quý khán thính giả đến với chương trình luật pháp của chúng tôi. Ngày hôm nay chúng tôi rất là hân hạnh có được sự thăm viếng của người quyền cảnh sát trưởng ở San Jose, ông Garcia, và một người phó ty cảnh sát ông Phan. Phó ty cảnh sát Phan là người mà chúng ta đã nói chuyện rất là nhiều lần rồi, và chúng ta cũng biết ông Phan về những công việc làm của ông ở trong cộng đồng và những việc làm về những vấn đề liên quan đến cảnh sát. Tôi xin nói sơ qua về những lịch sử của ông quyền cảnh sát trưởng Garcia. Ông sinh ra ở San Juan, Puerto Rico, và ở một tuổi thơ ấu ông đã cùng gia đình đến San Jose sinh sống. Ông đã đi học đại học và đã có những bằng cấp cần thiết cho những cái việc làm mà ông làm ngày hôm nay ở ty cảnh sát ở San Jose. Ông đã làm về những bộ phận chống thuốc cấm, và ông đã được tăng chức từ chức vụ trung sĩ đến trung úy đến đại úy. Ngày hôm nay thì ông là một người quyền cảnh sát trưởng từ ngày 19 tháng 1 2016 vì người cảnh sát trưởng Larry Escobar đã từ chức. Tôi thân ái kính chào quý vị khán thính giả đến với chương trình của chúng ta một lần nữa. Và một ít tin tức về phó cảnh sát trưởng Phan. Ông bắt đầu công việc làm của ông với ngành cảnh sát ở San Jose từ năm 1989. Ông đã làm những công việc về tuần tra, những công việc điều tra về hành động hình sự và có những tính cách bạo lực. Phó cảnh sát trưởng Ngô đã có những bằng cấp từ tiểu bang Boston, và ông đã có những bằng cấp từ Đại học San Jose. Ngày hôm nay thì phó cảnh sát trưởng Phan đã làm việc ở nơi chúng ta sống đây đã trên 40 năm rồi. Với những thành tích của phó cảnh sát trưởng Phan, chúng ta có thể biết rằng là ông là một người rất quan tâm đến cộng đồng của chúng ta. Ông là một người có gia đình, và công việc của ông ta lúc nào cũng làm sao để mà giúp cho cộng đồng của chúng ta có được một cái sự an bình và hạnh phúc. Thank you so much for coming to talk to the community today, Acting Chief of Police Garcia and Deputy Chief Phan. Please say hello to the viewer and the listener. It's our pleasure to be here. My pleasure to be here, I know. And I'm looking forward to the show. Xin chào quý vị. Nói vậy thôi. Quý vị thấy người phó cảnh sát trưởng Phan của chúng ta rất là đơn giản, phải không ạ? Let me go right into the question, và tôi sẽ cố gắng dịch những lời nói của người quyền cảnh sát trưởng của chúng ta bằng tiếng Việt Nam, đại khái những câu trả lời, và người phó cảnh sát trưởng Phan cũng có thể giúp tôi làm việc này. Tôi muốn rằng là cái buổi nói chuyện của chúng ta nó thoải mái một chút, nó không có gọi là cứng rắn ha. Acting Chief Garcia, although the Vietnamese population in San Jose is increasing, the number of Vietnamese police officers is decreasing. This had led to language and cultural competency issues between the population and the police, such as the Big Gold Trend case. How does the San Jose Police Department plan on dealing with this? Is there any initiative to hire more Vietnamese police officers? Absolutely. We know that that is an issue with our police department, that we strive to reflect the community that we serve, and our goal is to exactly do that. And so we realize that we need to recruit more Vietnamese officers under the department. We're reaching out to the community. We're getting assistance from council members, Nguyen and Nguyen as well, to help us with that outreach. Our recruiters are actively looking in areas in the community, and heavily in the Vietnamese community as well. Not only locally, but throughout the state as well, that we're going to start doing that. And not only do we have to bring Vietnamese officers onto this department, but then we have to ensure that they're set up for success as well, and we're able to get them throughout the ranks, so that they're not just officers, but they're given opportunities throughout the department for jobs and promotion opportunities as well. So we know that is something that we do have an initiative to do that. We know it's very important to the community as well as our department, and we're striving to attain that goal.
Thank you so much. Cái câu hỏi tôi hỏi người quyền cảnh sát trưởng là cộng đồng người Việt ở San Jose mỗi lúc một đông hơn và những cảnh sát viên thì đi giảm bớt đi rất là nhiều. Điều này có ảnh hưởng đến người Việt và dẫn đến những vụ bất đồng ngôn ngữ và văn hóa như những chuyện đáng tiếc đã xảy ra như trường hợp của cô Trần Thị Bích Câu. Thì ông có những bước tiến gì để mướn thêm người cảnh sát là người Việt Nam hay không? Thì ông nói là nhất định là chúng tôi phải muốn làm như vậy vì chúng tôi muốn rằng là cái mục đích của chúng tôi là làm sao để có thêm những người cảnh sát Việt Nam. Chúng tôi nói chuyện với những người trong thành phố này có thẩm quyền, những người như là City Councilman để mà giúp cho chúng tôi làm những cái việc này. Và không phải là chúng tôi chỉ tìm những người ở trong cộng đồng đây thôi, mà chúng tôi tìm những người ở trên toàn tiểu bang, những người mà có đủ khả năng làm những công việc để mà giúp cho chúng tôi, giúp cho cộng đồng Việt Nam có được một cuộc sống an bình. Và thêm vào đó không phải chỉ là tới đây để làm việc mà là đi lên chức vụ mỗi ngày. Vì vậy cho nên ông muốn rằng là nếu mà chúng ta có những sự thắc mắc gì thì chúng ta có thể hỏi người quyền cảnh sát trưởng, và mong rằng là một ngày mai đây ông ta sẽ trở thành một người cảnh sát trưởng của San Jose. Deputy Chief Phan Ngô, shoplifting continue to be a problem in Vietnamese retail area. How can the police department address this problem? Well, you know, first and foremost, anytime that a person is a victim of crime, we highly encourage people to call the police department, because oftentimes if it's underreported, then we don't know the problem exists. And we recognize that at times people may not report the problem to us because of the language barrier. I just want to encourage Vietnamese community out there that if that's the case, they can be reassured that we have people that can translate for them. So I would highly encourage them to call the police department to report these instances. We, in the police department, we have 4 divisions within the city of San Jose. And within those divisions, we have a captain who is in charge of those particular divisions. And so anytime there's an issue where there's shoplifting, homelessness, or gang issues that the community is made aware of, I would highly encourage the residents to contact the captain and make them aware of the issues. Our captains are very talented people, very committed people. They're committed into solving problems within the community. So shoplifting is an issue in our community. I would highly encourage people to contact the police department or report the incident when they're a victim of a crime. And then also to contact the division captain and make them aware of the fact that this is an issue so that we can work with the community to address that particular issue. And it's just not enforcement alone, it's prevention that is really important also. And that's something that we can work together with the community to help them, to prevent them from being a victim in the first place. And so it's collaboration between the police department and the community is very, very important to address that particular problem. Okay, now that you say all of that, you can say it in Vietnamese. Vâng, thưa quý vị. I'll try, and then if you jump in. Có người phó ty cảnh sát sẽ trả lời cái câu hỏi này cho quý vị bằng tiếng Việt Nam, tại vì tôi nói là nói như vậy thì bây giờ thì ông làm ơn nói tiếng Việt Nam một đi, nhưng mà câu hỏi của tôi nó liên quan đến vấn đề là hiện nay nhiều shopping, nhiều khu thương mại của Việt Nam bị tình trạng rượt bóp với lại đập kính xe lấy đồ. Vậy thì những người cảnh sát có cái biện pháp nào ngăn chặn tình trạng này hay không? Thì bây giờ tôi mời người phó ty cảnh sát nói tiếng Việt Nam được. Cảm ơn chị Kim, để tôi cố gắng để nói tiếng Việt Nam. Sở cảnh sát khuyên quý vị Việt Nam là như vậy, nếu mà quý vị là nạn nhân trong những cái vụ này, đó là tôi khuyên là quý vị nên gọi sở cảnh sát số 911 để cho cảnh sát biết. Tại vì nếu mà không có gọi thì cảnh sát không có biết là có cái vấn đề này ảnh hưởng cộng đồng Việt Nam. Thì như trước nhất là tôi khuyên là gọi sở cảnh sát, gọi cái số 911. Và nếu mà mấy quý vị mà không có nói được tiếng Anh đó, thì đừng có lo, tại vì sẽ có người mà thông dịch cho quý vị. Tại vì nếu mà cảnh sát mà không biết cái vấn đề này thì không có thể giúp được cộng đồng của mình. Cái thứ nhì là thành phố San Jose đó thì nó có 4 cái đơn vị cảnh sát, thì mỗi đơn vị thì có một người đại úy trông nom những cái đơn vị đó. Thành ra cái người đó là trách nhiệm để làm việc với lại cộng đồng, để giải thích những cái vấn đề tội phạm như vậy trong cộng đồng của mình. Thành ra mấy ông đại úy cơ sở cảnh sát rất là có tài và muốn làm việc với cộng đồng Việt Nam. Thành ra tôi khuyên là thứ nhất á, nếu mà quý vị là nạn nhân á, thì gọi số 911
để làm cái tờ giấy báo cáo để cho cảnh sát biết là có vấn đề đó. Thứ nhì là liên lạc những người đại úy để cho làm sao cộng đồng của mình làm việc chung với cảnh sát. Cái đó là quan trọng hơn. Còn cái cuối cùng là cái vụ mà trừ hao là quan trọng hơn là cái vụ mà bắt những cái người đó. Tại vì nếu mà mình có cách mà trừ hao thì mình không có trở thành nạn nhân, thành ra cái đó có thể là quan trọng hơn là để những cái chuyện đó xảy ra rồi xong phải đi tìm những cái người hung thủ này. Tức là phó ty cảnh sát muốn nói rằng là cái phòng bệnh còn hơn chữa bệnh đúng không? Đúng như vậy. Đúng rồi. Cảm ơn chị Kim nhiều. Đúng rồi, Cảm ơn. Vâng, thưa cảm ơn ông rất là nhiều. There are many complaints about the response time of police officers. Many of our listeners are concerned that it may be too late by the time the police officer get there for emergency and for police help. How is the police department trying to decrease the response time? This will be addressed to you, the acting chief of police. Sure. Well, first and foremost, what we need to do is we need to increase our staffing numbers on the police department and increase the amount of officers that are in uniform working in our patrol division. You know, we pride ourselves in responding to the priority one calls, which are those emergency type calls, and we respond to those calls in about 6.5 minutes. And so what we've done is we respond really well to those priority one calls, but what we have not been able to do is respond as quickly to the lower level type calls. And as you know, because of the staffing levels that we've had to force ourselves to answer those priority one calls because we need to make sure that we respond as quickly as we can when someone calls 911 and they're in danger. And so we do that very well. What we need to improve on are those lesser priority type calls where we're averaging about 20 minutes to get there, but it's because the officers are very, very busy. So as we increase our staffing numbers and we increase our officers in patrol, those response times will get better. Thank you, xin cảm ơn. Nhiều cư dân đã than phiền về việc gọi cảnh sát đến giúp đỡ rất là khó khăn. Thính giả của chúng tôi lo ngại là cái vấn đề khi mà cảnh sát với những người cứu cấp tới thì đã quá muộn. Vậy thì quận cảnh sát có phương án gì để giảm thời gian đến hiện trường khi tai nạn xảy ra hay không? Thì người quyền cảnh sát trưởng của chúng ta nói rằng là nó tùy theo cái sự mà quan trọng của cái việc mà chúng ta gọi vào. Thứ nhất là họ cũng đang cố gắng để mà tăng thêm cái số người cảnh sát để mà giúp đỡ cho cộng đồng. Những việc mà quan trọng thì họ trả lời nội trong 6 phút rưỡi thôi. Còn những cái việc mà không cần thiết gấp thì là họ trung bình khoảng chừng 20 phút. Cho nên quý vị tin rằng là chúng tôi làm tất cả những gì chúng tôi có thể làm được để mà giúp cho quý vị có được cái sự an toàn, và chúng tôi cố gắng tăng thêm cảnh sát và làm những việc này càng sớm càng tốt cho cộng đồng của chúng ta. The next question I would like to address to the Deputy Chief role. Do you feel confident that our police officers are well trained to handle domestic violence calls? I feel very confident that our officers are well trained to deal with domestic violence cases. We have a counter protocol that has been in place for almost 30 years. It's only our police department, it's other police departments throughout the county. We're very active in the area of domestic violence prevention program. We work with a lot of nonprofit organizations on not only the intervention piece but the prevention piece also. We're very committed to working with nonprofit organizations. Recently, we are looking at applying to a grant to look at different ways to handle domestic violence cases. I know that when I was the chief of investigations, we secured a grant, large amount of money to deal with domestic violence cases not only in our city but also in the county also. Thank you, xin cảm ơn ông. Vậy thì thưa ông có cái sự tự tin là cảnh sát của thành phố San Jose có đủ cái sự huấn luyện và đào tạo để có thể giúp cho những cái vấn đề liên quan đến bạo hành trong gia đình không? Thì bây giờ tôi mời phó trưởng ty cảnh sát Phan trả lời bằng tiếng Việt Nam với quý vị. Tôi biết đó là những người cảnh sát viên ở thành phố San Jose đó là có đủ kinh nghiệm để đối phó cái vấn đề domestic violence, và cái vấn đề đó rất là quan trọng cho sở cảnh sát San Jose, tại vì trong cái hạt Santa Clara có một cái protocol
tất cả những sở cơ quan cảnh sát trong một cái hạt Santa Clara theo cái protocol đó để mà đối phó những cái vụ mà domestic violence. Cái vấn đề này rất là quan trọng thì sở cảnh sát San Jose hồi mà tôi là người cảnh sát trưởng mà cai cái đơn vị mà điều tra đó có lấy được một cái grant để cho được có tiền để làm sao mà để giúp những cái hội đồng trong cộng đồng để hợp tác với sở cảnh sát đối phó về trừ hao về cái vấn đề domestic violence. Domestic violence tức là chúng ta muốn nói về những cái vấn đề bạo hành trong gia đình. Bạo hành trong gia đình, đúng rồi chị. Vậy thì bây giờ tôi muốn tiếp tục cái câu hỏi này với một cái câu hỏi kế, và cái câu hỏi kế này nó cũng có một phần nào liên quan đến cái câu hỏi chúng ta vừa mới nói chuyện tới. Vậy thì do you feel confident that our police officers are well trained to deal with mentally ill citizens who break the law and have confrontation with law enforcement? I feel very confident that our police officers are well trained to deal with people with mental health issues. We have what we call the CIT program. That program has been around for almost over 2 decades, and I take pride in the fact that our police department was a pioneer in developing that program. In fact, a lot of agencies still come to us for that training. Having said that, we recognize that it is an ongoing issue, not only here but nationally, and so we're looking at increasing the number of officers in our police department that will be trained in CIT. Vâng, xin cảm ơn. Thưa ông có cái sự tự tin rằng những người cảnh sát thành phố có đủ sự huấn luyện và đào tạo để đối xử đúng với những cái trường hợp liên quan đến cái sự phạm pháp của những người công dân mắc bệnh tâm thần khi họ đối đầu với cảnh sát không, thưa ông? Tôi biết là sở cảnh sát San Jose đó là có đủ cái sự mà huấn luyện để đối phó những cái người mà bị bệnh tâm thần. Là tại vì sở cảnh sát San Jose có cái chương trình nó gọi là CIT, tiếng Mỹ nó gọi là Crisis Intervention Training, đã có cái chương trình đó hơn 20 năm rồi, và sở cảnh sát San Jose là một trong những cái sở cảnh sát mà trước nhất đã chế ra cái chương trình đó, và bây giờ đó cũng có nhiều sở cơ quan cảnh sát khác tới sở cảnh sát San Jose để được huấn luyện về cái vấn đề đó. Nhưng mà tôi biết là sở cảnh sát muốn là vẫn làm sao mà vẫn làm hay hơn về cái vấn đề này. Thành ra bây giờ là có một cái chương trình đó là sở cảnh sát là muốn là huấn luyện tất cả mọi người trong sở cảnh sát về cái Crisis Intervention Training. Xin cảm ơn Phó cảnh sát Phan. Acting Chief of Police, now it's your turn again. Okay. With the headlines of police brutality and civil unrest around the country, what is the San Jose Police Department doing to address all the concerns that are being echoed across the country in regards to these issues? Well, these issues are very important to us. We see what's going on nationally and locally as well. We like to think that we have a great relationship with our community, but that doesn't mean that we can sit on our hands and do nothing. We always have to give back to the community to make sure that their police department understands what their concerns are. With regards to the use of force issues that are going on, we're looking at ourselves now without anyone having to tell us how to do some things. We are working on a choke policy that I know that has been talked about nationally, that we're working on, and we're going to get a policy out that way. We have provided training to all our supervisors in how to conduct use of force investigations. So when an officer uses force out in the field, it's investigated. Again, we're looking into how to de-escalate situations and not arrive in situations where we feel that we have to take immediate action. If we can reduce the tensions there, we're training officers to do that, and we have been. We're going to continue to do that. As Deputy Chief Phỏng stated, we are very, very interested in continuing the training of CIT because that also helps in our de-escalation. We're sending messages out in a lot of the, with materials for our supervisors to read and our officers to understand, like the 21st Century Policing document that was put out by the chiefs. We're working very closely with our IPA, Walter Katz, and with our police union, and to figure out ways that work right for this community and for this department. We know that we have to look internally and to see what things we can do better, and we will continue to do that.
you so much. Với những sự hành hung của cảnh sát và những sự náo động đang xảy ra ở trên toàn quốc, vậy thì thành phố San Jose với ty cảnh sát sẽ làm gì để gửi đến cộng đồng của chúng ta những cái sự lo lắng mà chúng ta đang nghĩ về những cái vấn đề này vang dội lại nơi chúng ta đang ở, và những vấn đề đang xảy ra hầu hết trên toàn nước Mỹ. Thì tôi có thể dịch tạm thời vì ông quyền cảnh sát trưởng của chúng ta quên rằng là tôi phải dịch những cái vấn đề này, và ông ta nói thì tôi tin rằng là quý vị cũng đã hiểu là với những chuyện xảy ra ở trên toàn quốc và ngay cả nơi chúng ta đang sống thì họ đang làm tất cả những gì có thể làm được để mà giúp cho cộng đồng của mình. Quyền cảnh sát trưởng nói rằng là họ muốn đưa lại những gì mà họ đã có được, cái sự là tin tưởng của cộng đồng để đem lại cho chúng ta cái sự an toàn. Họ có những cái sự huấn luyện cho những người nhân viên của họ để làm giảm bớt đi những cái vấn đề đang xảy ra hay là đã xảy ra, và ông ta muốn nói rằng là những vấn đề này là những vấn đề mà họ đang chú tâm tới rất là nhiều, và họ cũng muốn làm sao để mà cho cái sự an toàn đó tiếp tục được thể hiện trong cộng đồng của chúng ta trên những vấn đề mà chúng ta đang có những cái sự lo lắng như vậy. Deputy Phan, what is San Jose doing to have more diverse police force in this area? That is an excellent question, and I'm glad you're asking that question. Recently we looked at our recruiting plan, and we made major changes to our recruiting plan, and diversity is a core value of our recruiting plan. And what we're doing differently this time is we're asking the community to work with us, to help us, to have better diversity within our police department. In the past, we would work just by ourselves, but I think that we are much better when we work with the community, especially in trying to increase diversity in our police department. And so some strategies that we're doing is basically doing a lot of outreach with the Vietnamese American community, the Hispanic community here, the African American community in our city. And so today this talk show is one example of us doing that. We have our officers attend a lot of cultural events. Our recruiting officers are out there also. And so our plan is to be everywhere in the community. Anytime that we're invited, we'll have somebody attend, whether it's a chief of police, an officer, or our community service officer. We want our officers to be active in the community, right? Not just only in enforcement, but special events also. We have a sergeant, a female Vietnamese sergeant. Her name is Samantha Nguyen, who is working with, I don't know if I can say this, another TV station on a talk show, to talk about recruiting within our police department, and then also to talk about public safety issues. And that's another way for us to do outreach. The chief here has done a lot of TV interviews in our Hispanic community, different radio stations, TV stations. And so the bottom line is we want to make ourselves very, what's the word I'm looking for? Accessible in the community. That's how we're going to increase diversity in our police department, making everyone in our police department as accessible as possible, as much as accessible as possible. Can I add one thing? Yes, please. To what Deputy Chief Fondale said about being on the show, I mean, if anyone who's watching this show knows of a young man or woman that would like to be a San Jose police officer, please call us. So you're all our recruiters as well. Thank you. Do you know why he is the acting chief police right now? Because I was going to say to invite you, here's your chance to make your pitch. Well, I just made my pitch. And Please right call away us. he jumped in. That's why he's a boss, right? Yeah. Yes. Wow. Xin cảm ơn. Thứ nhất là thành phố San Jose làm gì để có một lực lượng cảnh sát đa dạng hơn về mặt sắc tộc và ngôn ngữ. Xin mời Phó Truy cảnh sát Phan Ngô. Xin lỗi chị, cái chữ diversity tiếng Việt Nam là gì? Diversity là đa dạng ạ. Đa dạng là ok, đa dạng. Sở cảnh sát muốn cái sự đa dạng nó mạnh hơn với lại trong sở cảnh sát với lại cộng đồng, tất cả cộng đồng ở thành phố San Jose, và sở cảnh sát có một cái nó gọi là một cái recruiting
cái chương trình recruiting á, làm sao mà để cho những người cảnh sát viên, ngoài ra cảnh sát viên, những người mà làm việc trong cảnh sát làm sao mà ra mà đối phó với cộng đồng hơn, dù là cộng đồng Việt Nam mình hay là cộng đồng Mẹ Tây Cơ hay là cộng đồng người da đen trong thành phố này á, là cái mục đích á, làm sao mà để cho những người nhân viên làm trong sở cảnh sát mà đối phó nhiều hơn với lại những người cộng đồng Việt Nam. Cái đó là rất là quan trọng để cho cộng đồng biết những người cảnh sát viên với lại người cảnh sát viên hay là những người làm việc trong sở cảnh sát biết với lại hợp tác với lại cộng đồng. Vâng, xin cảm ơn. Với lại tôi muốn nói tiếng Việt Nam tại vì ông cảnh sát trưởng nói tiếng Anh. Thành ra nếu mà quý vị á, mà có con cháu, anh em hay chị hay cô người nào mà muốn làm cảnh sát viên San Jose đó thì tôi khuyên á, liên lạc cái website của sở cảnh sát là sjpd.org. Đi vào cái website đó nó sẽ có cái link để trong cái đơn vị recruiting. Cảm ơn quý vị. Vâng, xin cảm ơn Phó Ty Cảnh sát. Đây là cái cơ hội để chúng ta biết rằng là Ty Cảnh sát của chúng ta ở đây cũng đang muốn có nhiều người cảnh sát viên Việt Nam. Cho nên nếu mà quý vị có gia đình, người thân, bạn bè, anh em, những người nào muốn trở thành người cảnh sát viên của thành phố San Jose, xin vào mạng lưới sjpd.org. San Jose Police Department.org, sjpd.org để mà chúng ta có thể có thêm tin tức nhé. Xin cảm ơn người Phó Ty Cảnh sát. Now my question is going to address to the Acting Chief of Police about an issue that I think that we all have a question and express our concern. Dear Acting Chief Garcia, the number of cannabis growers in the San Jose area is increasing. Many of our listeners believe that this is negatively affect our community. Can you please clarify what is legal and what is illegal regarding this issue? And can you also tell us who is allowed to grow cannabis and where it can be legally sold? Well, that's an issue that we're dealing with as a police department, as a city. Just recently, we allowed a number of people to apply to have permits to sell medicinal marijuana in certain locations. As of that registration process closed in December of 2015 of last year, and there were 16 different companies that had applied or that were allowed to operate legally in the city of San Jose. That process was a very thorough process. They had to go through background checks. We had to make sure where the marijuana was being cultivated, how it was going to be brought into the premises. The individuals that were there were all identified, and again, they were made sure that their background checks were clear. The areas that they were going to sell had to be zoned for those certain areas, because obviously we don't want these areas near homes, near residential. And so the way we enforce it, we're enforcing it through our police department and through code enforcement from the city. And there are illegal dispensaries that are there, and we deal with them as they come up. Both we monitor the legal ones, whether we do site visits, we do we have surveillance that we can conduct remotely to see the businesses operating legally, and we'll do site visits to make sure that they're operating legally. If they pop up that are illegal, we have our code enforcement or police department respond out to do inspections, and we can do criminal citations, civil citations, injunctions, and that's how we're really trying to maintain what we feel is a fair process for our marijuana dispensaries. Thank you. Xin cảm ơn. Hiện nay tại San Jose có nhiều nơi đang trồng cần sa và bán cần sa. Việc này có ảnh hưởng đến cư dân. Xin ông định nghĩa thế nào là hợp pháp hay không hợp pháp, và khi nào được trồng và khi nào được bán. Thì câu trả lời của ông ta rằng là để khoảng tháng 12 năm ngoái thì có 16 công ty văn phòng được có giấy phép để mà trồng và bán cần sa. Những 16 người này hay là 16 công ty này đã được cái sự duyệt xét rất là cẩn thận, rất là kỹ càng, và họ cần phải biết rằng là họ phải làm như thế nào để mà làm những việc này cho nó hợp pháp. Dĩ nhiên cũng có những cái nơi bán không hợp pháp, như cái bộ phận của công ty của văn phòng cảnh sát là họ sẽ tập trung vào để giúp những người làm việc cho nó hợp pháp, và cùng một lúc ngăn chặn những cái người làm những cái việc này không có hợp pháp.
những người này nếu mà bị bắt thì là họ có thể bị phạt về vấn đề hình sự, về vấn đề dân sự, và ngay cả họ bị có cái lệnh tòa ngăn chặn để làm cái việc này nữa. Cho nên tổng pháp mà nói, ông muốn nói với chúng ta rằng là cái việc này nó xảy ra, nhưng mà chúng ta cũng phải có cái sự an tâm, vì là họ làm tất cả những gì có thể được để giúp cho chúng ta có được cái cuộc sống an bình. Can I add Yes. one more? Please, So, please. but I will say Yes. that if there's ever any question, if someone's in fear of a dispensary, if there's a question, if there's illegal activity that you suspect, that we ask you to always you can call 911. But if it's a question as to whether something is legal or not, you can call 408-537-1681. That is our medicinal marijuana unit that we have at the San Jose Police Department, and they'll be able to answer more questions for you. Ông nói rằng là nếu mà chúng ta có những cái tình trạng khẩn cấp thì chúng ta có thể gọi số 911. Nhưng mà nếu chúng ta có những câu hỏi như là cái chỗ này có hợp pháp hay không hợp pháp, cái chỗ trồng cần sa như vậy như thế nào, thì chúng ta có thể gọi số 408-537-1681. 408-537-1681. Thì cái văn phòng này là cái văn phòng trách về những vấn đề này, và họ sẽ có những người trả lời cho chúng ta để chúng ta có được những cái câu trả lời thỏa đáng, và chúng ta sẽ không phải lo sợ nữa nhé. Now we come to a question, and I think the community really wanted to hear your answer on this. And then I think that I will ask the question to you in English, and Deputy Chief Phan can speak in Vietnamese so that I don't have to do the translate, because I think you are better at this than I am. As you know, our Vietnamese culture have the gambling and the fireworks during the New Year, the Tết time. But that's a part of our New Year tradition. How can the police respect the tradition while also enforcing the law? Vậy thì thưa ông, như ông biết văn hóa của Việt Nam vào dịp Tết, có những nơi đốt pháo, sóc bầu cua, những việc này cảnh sát có những cái sự thông cảm và quy định như thế nào cùng một lúc bảo vệ dân và làm những việc cần thiết dưới pháp luật? Xin mời. And you will answer in Vietnamese, right? And then you answer it in Yes. English. Go ahead. Go ahead. Well, you know, we have much respect for the culture of a lot of our communities in the city, and especially with the New Year approaching. You know, it's a fine line that we have, because we do have to uphold, you know, the law and keep the peace of the residents of the city of San Jose. So it's a matter of conducting outreach with the certain groups in the community, and we have done that already. We have conducted outreach in some of the areas that we know that in this city are going to be very, very crowded come this weekend. Yes. And so they understand. So we have that face-to-face contact with them to give some discretion to our officers and our commanders that are out there to know and to be able to monitor a situation so that it doesn't get out of hand, and at the same time respecting the culture. So I think it's just a matter of not sitting back and waiting for these things to happen. We know that we love our community. It's so vibrant, and it's what makes San Jose fantastic. And so we have to make sure that we're out there as people and understanding, and making sure that they understand us, we understand them, and that we coordinate together and not just wait for something to happen, but to have those conversations about what's allowable and what isn't, because we want everybody to have a good time and enjoy their culture, and we're certainly not trying to impede that. We want everyone to have a great time this weekend, and it's just a matter of, we have conducted the outreach, and it's just talking to each other and having that communication, which is so important. Cái vấn đề này á, là Sở Cảnh sát rất là thông cảm cho cộng đồng Việt Nam của mình. Nhất là tôi là người Việt Nam, thì tôi rất là thông cảm cái vấn đề đó, tại vì cái văn hóa phong tục của người Việt Nam mình rất là quan trọng, là trước nhất là ngày Tết là đốt pháo với lại đánh bài. Nhưng mà tôi muốn nhắc cộng đồng biết là như vậy là Sở Cảnh sát vẫn phải áp dụng luật pháp, tại vì cũng có những người dân khác, nếu người thành ra mình cũng phải nên để ý cho những người dân khác. Thành ra cái quan trọng nhất là làm sao mà để cho Sở Cảnh sát liên lạc cộng đồng Việt Nam, với lại giải thích những cái luật pháp, những cái gì làm được, những cái gì không làm được, cái đó là quan trọng nhất. Và Sở Cảnh sát đã bắt đầu làm những cái chuyện như vậy để cho giải thích cho cộng đồng cho biết. Và tôi mong cho cộng đồng hiểu biết
là Sở Cảnh sát biết là Tết rất là quan trọng cho cộng đồng Việt Nam mình, và Sở Cảnh sát cũng muốn cho cộng đồng Việt Nam mình celebrate cái Tết, nhưng mà mình làm sao để cho nó an toàn cho tất cả cộng đồng, với lại làm sao để cho nó theo luật pháp, cái đó là quan trọng nhất. Xin cảm ơn Phó trưởng Cảnh sát Phan và xin cảm ơn sự có của quý vị trong chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Trước khi mà chúng tôi kết thúc chương trình, tôi có một vài lời nói với người trưởng cảnh sát trưởng Garcia và phó ty cảnh sát trưởng Phan, và tôi sẽ mời họ có vài lời nói cuối cùng với quý vị trước khi chúng ta chấm dứt chương trình. Acting Chief of Police, I want to thank you so much for taking time out to come and talk to our community today. I know your time is very precious, and I know that you have a very difficult job for coming. I wish for you the best, and I hope that God will take care of you and protect you so that you can help the community to have a better and safer environment to live, and that we are going to coordinate with you, work with you to make this place a better place for everybody, especially the Vietnamese community to live in. And thank you so much for Deputy Chief Phan to come here. I know your time is also very precious, and I want to thank you so much for coming back to us. And I want for you to come back more and more often so that you can bring more news to the community, especially when you speak the Vietnamese so well, and I don't have to do the translation. Now you have a few minutes left to talk to the community. Well, it's our pleasure for being here. It's my first time on the show, and hopefully you'll invite me back. Community relations is very, very important. I came to this. I was born in Puerto Rico and didn't speak English when I first got here. So, I've always liked to think that regardless where anyone's from, I can understand, because I was a stranger here as well. And so this is very important. We have to get to know each other better, the community and the police department, so we can get through these difficult times that are going on nationally. But again, it was my pleasure to be here, and hopefully you'll invite me back. Yes, thank you. And Deputy Phan. Trước nhất cảm ơn quý vị và cảm ơn chị Kim Phương với anh Chọn Đỗ đã mời người cảnh sát trưởng với tôi ngày hôm nay để nói chuyện thông giao với lại chị, với lại cộng đồng Việt Nam. Và tôi muốn cảm ơn cộng đồng Việt Nam, cái sự ủng hộ cộng đồng Việt Nam với Sở Cảnh sát San Jose. Cái relationship rất là quý, và Sở Cảnh sát rất là quý cái relationship giữa cảnh sát với lại cộng đồng Việt Nam. Và tôi khuyên những người cộng đồng nếu mà có chuyện gì dù tốt hay xấu thì Sở Cảnh sát lúc nào cũng sẵn sàng để nghe lời với nói chuyện với cộng đồng Việt Nam. Thành ra cứ liên lạc ông cảnh sát trưởng hay là tôi. Và sau cùng là tôi muốn chúc quý vị một năm mới mọi sự bình an, mọi sự vui vẻ, sức khỏe cho tốt, với làm sao mà làm cho nhiều tiền năm nay nữa. Cảm ơn quý vị. Xin cảm ơn sự tới của vị khán giả ngày hôm nay. Xin thân ái kính chào quý vị.